non rất mềm, này mùa xuân rất hiền, này là hoa rất thơm, này là giọt sương chiếu nắng, hạt ngọc trên lá cỏ, trên bông tầm xuân trước hiên nhà. Vì em đã biết anh chiều qua, người em vẫn thấy khi nằm mơ, người vừa hiền khô dễ thương lại vừa đẹp trai nhất vùng, đến theo cùng hoa cỏ mùa xuân.